Từ việc ban đầu bị chế giễu là nhà quê cho đến việc nhận được sự ủng hộ từ nhiều thương hiệu xa xỉ hàng đầu, hành trình của Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một bộ phim truyền cảm hứng. Tuy nhiên, điều gần đây khiến cô trở thành chủ đề nóng trên mạng không phải là một giải thưởng lớn nào, mà là một sự kiện tưởng chừng như bình thường hãng phim của cô đã đích thân tài trợ một buổi chiếu phim để quảng bá cho bộ phim mới của Tân Chí Lôi. Bất ngờ, cư dân mạng đã kiểm tra danh sách diễn viên và phát hiện ra chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, nằm trong số các nam chính. Do đó, nhiều người suy đoán rằng cô có động cơ thầm kín. Nhưng nhìn lại hành trình của cô trong những năm qua, không khó để nhận ra rằng đây không phải là một chiêu trò quảng cáo, mà là một bài học tinh tế nhưng sâu sắc dành cho các cặp đôi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh hiện là một đại sứ thương hiệu được săn đón, nhưng sự nghiệp ban đầu của cô lại hoàn toàn khác. Cô xuất thân từ một vùng quê với thu nhập khiêm tốn, chưa từng theo học một trường diễn xuất chuyên nghiệp nào và không có mối quan hệ nào trong ngành giải trí. Khi mới bước chân vào nghề, những bình luận trực tuyến về cô rất đơn giản và thẳng thắn. Nhà quê, những năm đầu, cô thường đóng những vai dễ bị bỏ qua, như vai phụ cho vai chính, bưng trà hay chỉ là một nhân vật phụ. Đôi khi cô thậm chí còn không có tên riêng, và sau khi bộ phim kết thúc, khán giả không còn nhớ cô trông như thế nào. Nhiều người nghĩ rằng với xuất phát điểm như vậy, giấc mơ diễn xuất của cô gần như đã tan thành mây khói. Thực tế, lời khuyên từ những người xung quanh lại rất thiện chí. Cô không có mối quan hệ nào, khuôn mặt cũng không phải kiểu cằm nhọn đang thịnh hành hiện nay, khó mà thành công trong ngành này. Cô nên đổi nghề càng sớm càng tốt, nhưng cô đã chọn